chào các bạn. Đủ các bạn, đây là con gì? Con chim cánh cụt. Con chim cánh cụt. Con chim cánh cụt đang làm gì? Nó đang bơi. Con chim cánh cụt kêu thế nào? Lông của nó có màu gì? Màu đen ở trên lưng và màu trắng ở dưới bụng. Màu đen. Màu đen. Màu trắng. Màu trắng. Con chim cánh cụt đang ăn con gì? Con cá. Con cá. Chào các bạn. Đủ các bạn, đây là con gì? Con chim cánh cụt. Con chim cánh cụt. Con chim cánh cụt đang làm gì? Nó đang bơi. Con chim cánh cụt kêu thế nào? Lông của nó có màu gì? Màu đen ở trên lưng và màu trắng ở dưới bụng. Màu đen. Màu đen. Màu trắng. Màu trắng. Con chim cánh cụt đang ăn con gì? Con cá. Con cá. Chào các bạn. Đủ các bạn, đây là con gì? Con chim cánh cụt. Con chim cánh cụt.
con chim cánh cụt đang làm gì? Nó đang bơi. Con chim cánh cụt kêu thế nào? Lông của nó có màu gì? Màu đen ở trên lưng và màu trắng ở dưới bụng. Màu đen, màu đen, màu trắng, màu trắng. Con chim cánh cụt đang ăn con gì? Con cá, con cá.